Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Shippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ Bảy 28 tháng 10. Xin chúc cho tất cả anh em và gia đình có những ngày cuối tuần vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay em lên một ít hàng mồi thuốc để giao lưu với anh em. Qua sử dụng có vài cây niêu. Cách giao dịch của bên em những là một chuyển khoản đủ free ship, 2 code cọc dùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu dùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì tới trực tiếp từ Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Shippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Bên em chỉ nhận cọc với ship code nha anh em, và phí code anh em khi nhận hàng thanh toán số tiền còn lại và thanh toán phí ship giùm em. Còn chuyển khoản đủ thì em bao ship. Và em cũng chỉ nhận chốt trên Zalo, SMS hoặc là gọi trực tiếp giúp em không nhận chốt trên YouTube, mong anh em thông cảm. Rồi em xin giới thiệu tới anh em luôn. Rồi đầu tiên em có một con Slim Van. Đầu tiên em có một con Slim Van, tình trạng nó khá là đẹp, vỏ rất là đẹp luôn. Sản xuất đầu năm 92, A92 ha. Một ngược, màu rơm nó rất là đẹp luôn. Và tình trạng của nó là nó không có hề cấn mớp, màu rơm rất là đẹp. Còn kẹt đá. Con này ruột G90 G91 là dạng đầu năm cuối năm á nè. Những con kẹt đá. Chưa sửa chữa ha. Zin hết, cúc lại zin luôn. Rồi em ra một con chrome phai xước, cắt ăn mòn, zin hãng chủ đề Shippo, qua sử dụng có xước, sản xuất năm 98. Rồi ở đây có xước, dưới đây có dăm nhẹ ha nè. Sao có xước. Âm hay. Ruột cũng khá đẹp. Ruột trùng năm, chưa sửa chữa nha em. Số 2 không không. Bên con này chủ đề nó khá là đẹp nhưng mà nó có hơi xước ở đây này nè, có xước và có cấn. Chủ đề khách ăn mòn zin hãng chủ đề. Đây là một lực lượng đặc biệt của Hoa Kỳ, Special Force, lực lượng đặc biệt, và chuyên đảm nhận những cái nhiệm vụ mà gọi là nguy hiểm và khó khăn nhất. Đội này được huấn luyện để làm những cái nhiệm vụ đó, và nó đứng top, gọi là đứng đầu của những những cái
cái đội khác của quân đội Hoa Kỳ. Đây là Space Force, mặt trước nó có xước này nè, nó hơi xước nhưng mà được chủ đề nó, những chủ đề này khá là hay luôn, nội địa Mỹ năm 98 luôn. Nó có tán nhẹ vuông vuông góc ha, màu rơm thì nó khá là đẹp nhưng mà nó có cấn nhẹ và xước. Bù lại chủ đề của nó, chủ đề này là chủ đề có giá trị trên Zippo nhất về chủ đề quân đội. Anh em có thể tra Google để xem biết cái đội cái chủ đề này, lực lượng đặc biệt Special Force. Âm cũng khá tốt. Một trùng năm luôn. Chủ đề này khá giá trị để sưu tầm thì anh em chơi chủ đề quân đội. Và chủ đề này ít gặp nhất trên Zippo, cái dòng mà cái chủ đề Special này. Để cho bà mượn cái máy của mày. Con này thì em đã trừ tiền cho anh em về những cái xước hoặc cấn. Nó là đẹp thì nó giá trị khá cao quá này. Để em tra cho anh em cái đơn vị hoặc huấn luyện các hoạt động đặc biệt. Nó là lực lượng này nè, và thủy quân lục chiến hay là hải quân hay là những cái mà gọi là anh em thường gặp ở quân đội á, những cái năm binh chủng á, thì cái Special Force này nó lại giá trị cao hơn những cái đó nữa. Rồi em lên một con mã Titan, chủ đề về Windiger, có xước và cũng có cấn. Nó có xước khá nhiều anh nè, nhưng mà nó được một cái là nó chủ đề Windy, và trên nền mã Titanium cũng có cấn ha, có cấn có xước nhưng mà nó chủ đề nó hay, và trên nền của con Titan này cũng ít gặp. Một mờ giai đoạn chưa sửa chữa, chung đi trên nền mã Titan. Chưa sửa chữa ha anh em. $650 Vinh tẹt rồi mà trên là Titan. Để cho anh em con này
một cái này em lem nó đổi màu. Đó là một cái ở đây nó có giống như một cái công tắc. Anh em chơi dòng sức thị trường Nhật thì những cái con này nó rất là nhiều người chơi. Sản xuất 206. Thường thì những thằng Nhật nó làm rất là cầu kỳ, nhiều cái chủ đề nó cầu kỳ. Em lao lại cái mà bạc 206 ha. Rồi lối đẹp. Trên đây nó có một điểm dăm nhẹ nè, chỉ một điểm ở đây thôi, còn lại góc cạnh còn lại thì nó đẹp. Vẫn còn keo nguyên bản keo hết đó nha anh em. Cái này là xước sát, anh em thấy như là nó xước ngoài lớp keo á. Xài thời gian sau này mình bỏ cái lớp keo này ra, mình spa nhẹ là nó cũng sáng bóng. Đấy, nó hay. Cuộc trùng năm 206 anh em qua sử dụng, chưa sửa chữa. Em thích hàng lạ lạ này, chơi cái con này. Nhật nó thiết kế đủ thứ. Mã số 5 28 tháng 10, mã số 5. Không. Rồi em đây một con chủ đề đắp nổi, sản xuất năm 97. Chủ đề đắp nổi ha anh em. Lề lối đẹp. Góc cạnh cũng khá đẹp. Số limited nè. Bánh bé. Ruột trùng 5, chưa sửa chữa luôn nha. Con này đẹp, góc cạnh không có chấm mớp. Lớp mạ bạc cũng còn nguyên. Để đắp nổi. 28 tháng 10, mã số 6. $650. Rồi em lên một con Rep 33. Rồi Rep 32 chứ. Rep 32. Lề lối đẹp. Ở đây nó chỉ có một điểm té ở đây thôi, còn lại góc cạnh còn lại thì nó khá là ok. Lớp rơm có xước nhẹ, nha anh em. Và cái này cái miếng bấm lề bên ngoài, cái này là nó bấm điện chứ không phải là dán nha anh em. Con này về thì nó mất cái miếng trên, em kiếm cái miếng của cái con khác em gắn qua và hàng chì lại. Cái này nó không liên quan gì tới cái lề ha anh em. Đây là một cái miếng bên bấm bên ngoài của cái lề thôi, để nó làm cái kiểu mà
giống như cái hàng hồi xưa á. Còn không ảnh hưởng gì về lề hết. Rồi tất cả là nguyên zin, có thay cốt lề, đi ruột 99, chưa sửa chữa ha. Anh em nắm rõ ha. Cái miếng này á, là em lấy từ cây của cái con khác em hàng chì qua, lúc là về là nó bị mất. Chưa sửa chữa luôn. Số 7 1.000. Không có tình trạng này thì nó không có giá này đâu anh em. Dòng rép tình trạng là nó rớt cái miếng về là nó không có cái miếng trên này ha. Và em lấy cái miếng của cái con khác, zin của con khác em lại gắn qua và em hàng chì cho nó chết như đây cho trong đây luôn. Và liên lề thì nó không liên quan tới lề hết, nó chỉ nằm bên ngoài của cái vỏ thôi nha. Bây giờ miếng bản thân của hai cái miếng này là nó cũng được bấm điện á anh em. Mà cái con kia thì nó về nó rớt miếng trên, nó mất miếng trên. Rồi em lên một con chrome phay xước sản xuất năm 81. Trong tình trạng là nhìn nó khá là đẹp, màu rơm khá đẹp á. Rất là đẹp luôn. Ở đây nó hơi em thấy nó hơi có ngã nhẹ và nó hơi vuông khá nhẹ, nhìn kỹ thì mới thấy được. Còn góc cạnh còn lại và lớp rơm nó cũng khá là đẹp luôn. Mặt sau có những điểm xước nhẹ, xước nhẹ chứ không có nặng gì. Anh em nhìn màu rơm của cái con này thì anh em biết cái tình trạng độ mới của nó. Cốt lề zin luôn ha. Xe 7 biết nó khá là bậy. Ruột hai mặt chữ chuẩn đời, vỏ khá là đẹp. Ruột nó có hơi xước nhưng mà cái màu ruột nó vẫn còn cái độ mới. Bánh khá bén, chưa sửa chữa, xin tới cái cốt lề nha anh em. 81 28 tháng 10, mã số 8 100 luôn. Kiếm dòng 8 lít nhiều nó đẹp như vậy thì giá này cũng rất là ổn rồi. Rồi em lên một con new dòng mã Antiwear Silver, chưa qua sử dụng ha, sản xuất 2021. Con này nó có lỗi vận chuyển về, nó có hai cái dấu kim đằng trước mặt mà anh em nhìn kỹ mới thấy được, nguyên cái góc độ mới thấy. Ruột trùng năm 2021. Con này là Antiwear Silver nha anh em, bạc giả cổ. Tháng 10 số 9 450. Rồi em lên con đời số nữa nhưng mà nó cũng chắc, nó cũng đẹp.
này cũng làm khá nhiều cũng hơi phức tạp xíu. Ở đây là nó khá ăn mòn, chủ đề về ngựa một sừng. Đây là cái dòng này châu Âu gọi là kỳ lân của châu Âu, ngựa một sừng. Và những cái hoa văn này thì đây nó chạy dạng CNC để nó dạng khắc CNC để nó chừa những cái họa tiết ra. Còn con ngựa là được khá ăn mòn, được mạ bạc 208. Con này mạ bạc nha anh em, 208, tình trạng là chưa qua sử dụng. Ruột trùng 5 208. Những con điều này em chưa căn chỉnh, anh em chốt thì em căn chỉnh thì cốt lời cho anh em. Chủ đề cũng khá đẹp, nó làm mặt trước khá đẹp. Này là mạ bạc nha anh em, con này mạ bạc. Số 8910 750. Một con HB chủ đề về Zippo. Rồi con này nó có xước, lỗi bảo quản, sản xuất năm 96, mọc ngược. Con này thì chưa qua sử dụng nhưng mà nó lỗi bảo quản, có xước. Đây, mặt sau nó cũng có xước này nha anh em. Trước nó hơi xước. Đó. Hơi xước nhiều. Bên trong thì thành nắp buồng đốt nó chưa có cạ, chiếc gì ở đây trên này nó cạ xíu. Cả ít. Ruột trùng 5 tháng. Con này xước nhiều, em bán giá màu thuốc cho anh em. Ruột trùng 5 tháng luôn ha. Con này nó có bút nhựa nha anh em. 18 tháng 10, mã số 919 11. Lên một con La Mã bút nhựa nữa. Con này cũng là một cái thuộc chủ đề của cảnh sát anh em, cảnh sát của Police á, cũng có xước tơ luôn ha. Con này nó có xước tơ luôn.
loại bảo quản luôn, sản xuất năm 98. Còn là chủ đề Bullet nó cũng giá trị, nhưng mà nó kỳ sưu tầm cho nhiều anh em chơi cái dòng Bullet, nhưng mà nó loại bảo quản nó cũng có sức. Nhìn trực diện thì nó khó thấy, nhưng mà nghiêng về góc độ và ánh sáng vô thì nó thấy nó hơi nhiều. Con này chất âm nó có nè, con này chất âm có. Ruột trùng 5 tháng luôn, con này ruột trùng 5 tháng. Chủ đề của nó thì đáng chơi, nhưng mà nó hơi có hơi xước lỡ bảo quản. Rồi em là một con chrome phay xước chủ đề tennis trong set sport, sản xuất năm 84, ở bên Ba Vạch Huyền, tình trạng cũng là chưa qua sử dụng luôn. Con này thì không có về không có bút, em tặng cho anh em một cái bút nhung để anh em có thể bảo quản. Con này thì đẹp, khá đẹp. Thành nắp buồn đốt là chưa cả luôn. Ruột trũng ở bên Ba Vạch Huyền luôn ha. Chưa qua sử dụng nha anh em. Và tặng kèm cho anh em một cái bút nhung để bảo quản. Tháng 10 mã số 13. Một 1650, một con 1984. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký, like và chia sẻ giúp em cảm ơn nhiều. Và em cũng xin một lần nữa cảm ơn tất cả anh em luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi và ủng hộ kênh của em. Xin hẹn anh em ở những video sau về con chiếu của em là 19h30. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối an lành và hạnh phúc. Xin chào tất cả anh em và hẹn gặp lại.